Phượng. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Cái hôm đó sau là xui là vợ em cũng ở nhà, em cũng ở nhà. Em mới chạy qua phòng vợ em nhờ đi toilet. Vô đi toilet thì em cởi áo ra. Chạy về hồi đã quên cái áo không có nhớ luôn. Xin mời quý vị, chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật to, thật kêu để cùng chào đón cặp vợ chồng đầu tiên. Chào hai bạn. Dạ, xin chào anh Quốc Thuận, chị Hồng Vân. Em tên là Lê Thành Trung. Em đến từ thành phố Tây Ninh. Năm nay em 26 tuổi ạ. Em làm việc ở Vinhome Central Park. Nghề nghiệp của em là quản lý thể thao. Thế còn em? Em tên là Thủy Tiên, em đến từ Phú Yên nhưng mà làm việc ở Sài Gòn. Hiện em đang làm công việc thư ký công trình. Hai em là gặp nhau trong trường hợp nào? Hai tụi em gặp nhau là cách đây 6 năm. Em quen anh của vợ em trước. Hai anh em là sống chung cái dãy phòng trọ với nhau. Xong là khoảng 1 năm sau là vợ em mới ở dưới Phú Yên vào đi học. Mới tình cờ là ở chung xóm trọ luôn. Mà lúc đầu em gặp là vợ em còn ốm hơn bây giờ nữa, mà đen đen lắm. Nhưng mà có cái nét dễ thương. Lúc đó em nhìn liếc hoài à. Liếc hoài. Thế còn em nhìn ảnh, em có liếc anh không? Dạ, hồi đó là em mới vào Sài Gòn còn bỡ ngỡ lắm. Lúc đó nhiêu tuổi? 18 tuổi. Trời ơi, 18 tuổi. Ủa đẹp lắm. Dạ, lúc đó thì em cũng chảnh lắm, không thèm nhìn lại anh này Trời ơi, lắm, chảnh lắm không hả? để ý luôn. Rồi thì bao lâu thì hai đứa mới hẹn hò nhau? Tại vì cái phòng của anh của vợ em lúc đó đó là phòng tới 3 người con trai lận. Mà phòng em là có mình em ở với chị em thôi. Mà phòng em lại có gác lửng. Nên anh của vợ em á mới gửi vợ em ở chung với chị em ở trên gác á. Mà em ở dưới đất chứ không có gì hết nha. Không có hỏi gì đâu mà tự nhiên nó không có gì đâu, đúng không nào đâu? Dạ. Bây giờ có gì đâu sao ai biết được. Lúc mà nghĩa là anh của em á là muốn né hai cái người kia, Dạ. gửi qua cái người này ai về dính người nào, hiểu không? Người tính ông bằng trời mà tính. lúc đó trong xóm trọ em á là tới 2-3 người để ý vợ em lận. Mà em là em may mắn hơn là em ở chung phòng. Nhắc cự ly nhì tốc độ mà Được ưu tiên hơn. Nhưng mà cái khoảng thời gian ở chung nhà đó, rồi mỗi lần mà leo lên lầu á, rồi hai đứa có thường xuyên va chạm nhau rồi nói "Ôi, không gặp nhau đó. Ở chung nhà thì gặp nhau thôi chứ làm gì cọ sát rồi cái gì Không, nói ánh ghê. mắt va chạm nhau, Hai tụi em ở chung với nhau là khoảng được gần 2 tháng là anh của vợ em biết, hai người mới nảy sinh tình cảm. Lúc đó là anh vợ em mới tách vợ em đi ra ở chung với bạn của vợ em là con gái không. Lúc đó thì em cũng thấy anh này hài hước, dễ thương, nên sau đó cũng có phát sinh tình cảm giữa hai đứa. Nhưng mà lúc đó thì anh em vì lý do là chơi chung với ông này là lâu rồi nên cũng hiểu tính nết ông này như thế nào. Hồi đó ảnh đào hoa, lăng nhăng gái của tùm lum hết, nên khi mà biết vậy á là anh ra sức ngăn cản, không có cho em quen luôn. Với lại ghét ông này ra mặt Trời luôn. đất ơi. Trời. Hai anh em chơi thân với nhau dữ lắm. Cũng vì vợ em mà hai anh em nó mất thân luôn, tới bây giờ luôn. Vậy đó hả? Dạ. Lúc đầu là thân, hai anh em thân mà đi chơi hay là ảnh có thể anh biết được 1-2 người bạn gái hồi đó của em luôn. Rồi ảnh trong những cái cuộc nhậu vui ảnh còn kêu là sau này em gái tao vô tao làm mai cho. Còn nói vui vậy mà sau này vô chứ biết hai đứa thương nhau cái cấm cản luôn. Sau khi mà tách ra ở ngoài ở riêng thì hai đứa lại đi chơi nhiều hơn nữa. Rồi anh có phát hiện nữa Sau không? này là ảnh phát hiện hình trên Facebook. Rồi sao nữa? Kêu vợ em về ở chung với ảnh với vợ ảnh để ảnh quản lý cho nó chặt hơn. Nhưng mà là chung cái xóm trọ Chung gần xóm nhà trọ em, luôn. gần cái phòng của em luôn. Dạ, cũng gần phòng đó Lúc luôn. đó anh ở đầu phòng, em ở cuối phòng. Rồi ở lại thì sao, nói nghe coi. Lúc đó là cứ lén lút nhắn tin qua lại vậy thôi, chứ đi chơi thì hạn chế lắm rồi, tại ảnh quản lý luôn rồi. Lâu lâu xin đi chơi thì ảnh mới cho, chứ không là ở nhà học bài không à. Nói nghe nè, có khi nào mà bạn này lén la lén lút đợi anh chị của em đi vắng là anh đột nhập qua em này không? Thôi em kể luôn đi. Là có đúng không? Có đúng không? Có câu chuyện vậy là tại vì cái câu chuyện này á là em giấu người anh của em tới bây giờ em chưa có kể, mà Rồi. hôm nay là trên sóng em kể luôn. Em yên tâm đi, anh em không có mặt ở đây, Bí anh mật, em bí không có mật. biết đâu. Bí mật không biết Nếu đâu, mà kiểu đã- cả nước biết à. Nếu mà đâu đó ở ngoài Phú Yên anh có xem chương trình này á thì lúc đó anh sẽ biết thôi. Em nói vô đây đi, em nói vô máy. Là cái lúc mà anh chị còn ở trên này á là anh chị ban ngày thì đi làm. Cái hôm đó sau là xui là vợ em cũng ở nhà, em cũng ở nhà. Phòng trọ lúc đó nóng lắm, em mới đi toilet. Trong phòng em thì nó bị chị em đi mất tiêu. Em mới chạy qua phòng vợ em nhờ em đi toilet. Vô đi toilet thì em cởi áo ra. Xong rồi chứ chạy về hồi đã quên cái áo không có nhớ luôn. Tới chiều lại anh vợ em về mới vô phát hiện cái áo. Trời ơi la vợ em quá trời luôn. Có đánh không? Dạ không, chỉ Dạ, là đánh thì la không đánh thôi. mà la. Rồi lúc đó là vợ em đâu có dám nhận. Vợ em kêu mới nhắn tin cho em sao anh để quên cái áo bên này. Lúc đó là trong xóm trọ
có một cái người bạn mà thân với em lắm. Người bạn này thì cũng ổn ỉn xíu đó, em mới nhờ Luân ơi mày qua mày nhận giùm tao đi, bằng mọi giá mày phải nhận giùm tao. Là cái cậu này nè, cậu mới chạy qua mới nói với anh của bé Tiên, anh với vợ em á, là cái áo này là của anh đó, rồi bị la một trận, la một trận giùm em luôn, bị la. Vậy đó Vậy phải cảm ơn cái bạn chủ nhiệm đó. nhưng mà rồi cái lần đó xong có giục cái áo đó luôn không? Em vứt luôn, không dám mặc cái áo đó nữa. luôn chứ mặc lòi ra. Tụi em yêu nhau bao lâu thì mới cưới nhau? Tụi em quen nhau đúng 6 năm, cưới nhau mới khoảng 6 tháng à. Son quá. Nhưng mà em làm cách nào để mà em chinh phục anh vợ của em? Em chưa chinh phục được mà anh chinh phục ba mẹ vợ em. Vậy là câu chuyện này nó mới xảy ra thôi chứ đúng không? Dạ. Vậy là từ trước đến giờ là em và anh vợ của em vẫn chưa có thể nào thân thiện như lúc trước nữa. Đâu đó thì em với anh vẫn còn nói chuyện qua lại thôi, nhưng mà hồi đó là hai anh em nó có cái gì đó thân dữ lắm, đi đá bóng chung hay là đi chơi chung luôn, nhưng mà bây giờ nó Sức mẻ một chút thôi phải không? chút xíu thôi. Vậy thôi nhân dịp này đi, đó, nhân dịp này đi. Nhân cơ hội này em có muốn nói điều gì với người bạn của mình hay không? Đồng thời bây giờ là Người anh anh. vợ của mình. Dạ em muốn nói với anh vợ em là em sẽ về Phú Yên và em sẽ muốn là anh em mình nó sẽ thân lại như ngày xưa, có những cái trận mà đi đá bóng chung hay là đi chơi chung như ngày xưa vậy đó. Tính ơi, nếu mà Tính mà có bỏ qua thì chắc có lẽ là em phải cảm ơn chị Hồng Vân, là bởi Dạ. chị Vân đã gợi ý một cái điều quá là thiết thực và quá là ý nghĩa, phải không nào? Dạ. Đầu tiên Thực ra thân nhau rồi á thì chị nghĩ vậy nè, đã thân nhau rồi thì bây giờ cái chuyện nối lại cái tình thân đó nó cũng đơn giản thôi chứ không có gì. Dạ. Tại vì thực ra thì trong cái thời gian mà tụi em lén lút lâu quá đó, thay vì á, bớt lén lút lại nói từ mí mí cho ảnh á, nhiều khi anh không tự ái. Lén tới 5 năm lận em. Trời Rồi mới lòi ra, ông Em cũng nghĩ hơi bị là hụt chắc hẫng. do khoảng cách á, khoảng 5 năm anh về đó anh sống rồi chứ hai anh em cũng ít nói chuyện. Thì đó, bởi vậy Dạ. thay vì đáng lý người ta phải nhắn tin thường xuyên đồ. Dạ. nói nghe nè, hai đứa cưới nhau về là 6 tháng, còn quá son rồi, đúng không? Vậy chắc hai đứa đâu có tính xấu gì lòi ra đúng không? Cũng có. Dạ có Dạ, anh. có. Có, trời, sao phần Có này để chưa khí sao, thế liền. sao đến cái phần này nó vỗ tay cái nào? Em á nha, lúc em á là một người dân thể thao mà rất là mê đá bóng. Cái thời mà hẹn hò vợ em á là hầu như là đêm nào vợ em cũng leo lên xe mà ngồi đi theo để coi đá bóng hết. Bây giờ mới cưới về kêu đi theo coi đá bóng là thôi em không đi nữa, kêu thôi buồn lắm em ở nhà. Tại hồi đó là thích coi sân lớn, còn giờ chỉ thích coi đá sân nhỏ thôi. Tò mò quá, gì Bin hỏi luôn đi. Chị mời Bin quá. Hai đứa bao nhiêu tuổi rồi? Em 26, Chồng vợ em em là 24. 26, còn em là Anh 24. cứ thắc mắc hoài cái chuyện đêm tân hôn nó có gì đặc biệt đối với hai đứa không, hay là nó bình thường? Đêm tân hôn đặc biệt lắm, tại đám cưới tụi Em có hiểu câu hỏi của anh không? Đặc biệt hay là bình thường? đặc biệt, rất đặc biệt luôn. Đặc biệt. Nghĩa là ý anh Thuận hỏi tụi em á là tụi em có tân hôn trước chưa hay là bữa đám cưới rồi mới có tân hôn đó, ý ảnh là vậy đó. À. Thấy chưa, người ta chưa có hiểu mà. Thôi để chồng nói đi, Tiên đừng nói mắc cỡ lắm. Không có được, xin hoài mà không có được. Là đêm tân hôn hay là trước đó? Trước đó Là giữ vợ, gìn luôn hả? vợ em không có cho. Giữ cho tới đêm tân Đêm hôn tân. luôn hả? Trời ơi, Tiên hay quá, Dạ. Tiên hay quá. Trời ơi. Rồi như vậy, cái đêm tân hôn xin có cho không? Cái đêm tân hôn đầu tiên thì xin không cho. Sao vậy? Dạ tại vì á trúng cái ngày em bị đèn đỏ. Dạ. Thì đêm đó là em đi chơi bạn bè luôn, còn anh này thì theo gia đình về Bình Định đi chơi, chứ hai đứa không có ở chung với nhau đêm đó luôn. Mặc dù là đó mình cưới ở ngoài Phú Yên á, là người ta có cho một cái khách sạn để hai vợ chồng ở luôn. Rồi ba mẹ cũng hỏi ủa sao cưới sao không ở chung với vợ, mà vợ kêu thôi anh đi theo ba mẹ đi, hôm nay em bị bệnh rồi. Là coi như không có ở trong cái phòng uyên ương luôn. Không Dạ ngủ luôn. Em không. kêu trời 6 năm rồi cũng không được rồi thì thôi giờ anh cũng đi luôn hả? Là bị chọc, bị người nhà ba mẹ hay là dòng họ chọc quá trời, cưới mà không có động phòng. Xong rồi đứa nào đi đường đứa nấy đó. Rồi một tuần sau Mới được á. Thôi nhầm nhò gì, 6 năm còn chờ được đúng không? Chứ 6 ngày đúng không? Nhưng mà chị hỏi nè, sao mà em giữ gìn được hay quá vậy? Tại vì em cũng chưa xác định là hai đứa tới được con đường hạnh phúc như vậy. Tại vì lúc đó ba mẹ rồi anh chị cũng ra sức ngăn cản, thì em nghĩ chắc là quen không được lâu đâu, nên anh cũng nhiều lần xin nhưng mà em không cho. Kiên quyết không cho. Dạ. Nói chung cũng có xin. Tại vì Cũng hiền lành á, chứ gặp đứa nó không cho nhiều khi nó cướp. Đúng không? Nhưng mà hiền cái mặt này Hiền, thánh mặt thiện. hiền. Mặt này thánh thiện nè. tại vì em cũng biết là vợ em quen hai nơi sau á, lỡ mà không có đến được á thì cũng tội cho vợ. Thôi vậy là tốt Có rồi. hiểu. Nhưng mà bữa ở Tây Ninh được rồi là mỹ mãn không? Mãn nguyện không? Rồi đó, mãn nguyện là vui
rồi. Mãn nguyện là Bây giờ vui cưới rồi. nhau về là bây giờ là chấp nhận những cái tật xấu của nhau đúng không? Càng mãn nguyện hơn nữa. Hồi nãy là mới khui cái chuyện là đá banh. Dạ. Rồi bây giờ thì còn cái gì nữa không? Nóng tính. Còn cái mặt gì mà nóng đó hả? Vợ em mà đi làm về hay là bị cái gì trên công trường mà làm về trễ hay là nhiều việc hay là bị cái gì đó, y như kiểu mà dặn cá chém thớt cái đó, về mà em mà chỉ cần hỏi nhiều quá quạo quát em luôn. Rồi bây giờ tới em. Dạ, anh ấy có bị bệnh hôi chân. Hôi chân. Dạ, đúng rồi, hôi chân lắm anh ơi. Tại vì cái tính chất công việc của ảnh là mang giày thể thao á, cả ngày nên tối về á, mấy bữa nay trời lạnh nữa, lại làm biếng tắm, làm biếng rửa chân, thế là lăn vô giường ngủ luôn. Em chịu không nổi. Cái em ngủ chế là lấy 2 con mắm ông cho ông kẹp vô cái chân ổng đi, hết hồi chân thành hồi mắm. Lúc trước thì em còn dặn là đi làm về lại phải bước vô phòng tắm, rửa chân ngay cho em rồi mới được lên giường. Còn không là hai đứa không được ngủ chung đâu. Nhưng mà có rửa thường xuyên không? Dạ cũng có, lúc trước cũng rửa, Còn nhưng mà tật gì nữa sau không? này thì trời lạnh thì anh lại làm Mấy biếng. bữa nay trời lạnh làm biếng. Còn cái tật gì nữa không? Dạ có, ảnh hay thả bơm. Thả bơm suốt luôn. Đi chơi với bạn của ảnh là thôi, ảnh coi như thú vui và thả liên tục. Vui làm bạn bè ảnh chọc em quá trời. Nhiều khi bạn bè hỏi: ủa Tiên sao em lại có thể quen một người như vậy được? Em chỉ biết xấu hổ, Rồi em không ơi, biết nói gì hết bộ luôn. bơm em gài sẵn trong bụng em sao mà muốn thả lúc nào thả sao? Mỗi lần đi xe trên đường á anh, hở mà ảnh nhúc nhích cái mông một cái là em biết. Rướng người gì là biết Dạ đâu. đúng rồi. Vậy là hệ tiêu hóa tốt ha. Tốt Nhưng đó. mà nhiều lúc bực mình lắm chị. Ví dụ như ảnh đang ngủ mà em còn thức vẫn thả được luôn. Cái Thả mà thả trong giấc ngủ luôn á. Nhưng mà mình không nỡ đánh ảnh đó vậy. em đâu Đâu có biết biết đâu. Đó, hại thức rồi. Em đúng đâu, cái rồi. đó là cái cơ địa của mình đâu có biết được. Gọi là cái đó là tật bẩm sinh rồi thôi, mình Thương không có, quá. không có xếp Đó. vô tật xấu rồi. Xấu là chỉ có cái vụ này Hôi thôi, bê bối. Đó, Dạ. phải ngâm. Đó. phải Nhưng mà ngâm bây kem giờ nước đỡ rồi, vợ em mua em cho tới 5 đôi vớ lận, mỗi ngày là một đôi. Thôi quá là em vứt luôn, Rồi không giặt gì? ra nổi đâu chị. Em mong muốn ông xã em thay đổi điều gì? Dạ chỉ có bớt thả bơm đi. Rồi. Sao bớt được? Bớt nó chết á. Gặp em vậy em bớt được không? Không lẽ lấy keo hai mặt dán lại. Ra nếu mà muốn Nhiều bớt khi thả là đi. ảnh cố tình đó anh, ảnh cố tình chọc cho em tức đối với anh luôn. đó là niềm vui mà. Thú vui hả? Thú Mà hỏi vui. thiệt nè, nãy giờ ngồi đây có thả bơm miếng nào không? Chưa. Nghe đã cười quá đó, không có biết đâu. Cái đồn đó là cho ăn rau nhiều để đỡ thả đó. Rõ em. Dạ. Nghe. Về thử đổi rau cho ăn coi. Còn gì nữa không? Siêng năng tắm rửa chân nhiều vô. Rồi còn em thì sao? Đừng có nóng tính. Từ đó giờ tất cả mọi chuyện là em đều phải xuống nước mà để hàn gắn hay là năn nỉ vợ. Nhưng mà muốn là vợ phải lắng nghe. Lỡ như mình có gây lộn với nhau hay là cái gì đó, hai vợ chồng phải ngồi lại mà nói chuyện. Em nhiều lúc em ngồi em nói chuyện với vợ em thì vợ em lại nóng lên, vợ em bớt nóng lại là ok. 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 Quá đẹp rồi. Không, chị thấy vậy nè. Chị thấy vậy nè. Tại vì hai đứa lấy nhau còn mới có 6 tháng trời thôi đúng không? Dạ. Đây đang là cái giai đoạn tụi em hình dung không, hai cái viên đá nó là thô á, nó cọ sát với nhau thì có những chỗ nó chưa khớp, hiểu không? Thì bây giờ mỗi người á phải cố gắng từ từ á, mình thích ứng, mình tìm cách để mà những cái cạnh nó khớp lại. Em hiểu ý chị không? Thì mỗi người phải tự vận động để mà mình tìm cái cách nào á để mà vợ chồng nó khớp lại, gọi là tối đa nhất. Đó, thì sau khi tụi em làm được cái việc đó rồi á, thì tụi em có đủ điều kiện, đủ kinh nghiệm, đủ cái tình cảm để có thể đón chào thành viên mới là đứa con của mình. Tại vì sau khi đứa con sinh ra đó thì còn nhiều những cái chuyện nó kinh khủng hơn nữa. Bởi vì sao? Nó lại thêm một cái viên đá nữa, góc cạnh nữa. Thì bây giờ hai vợ chồng lại phải tìm cách để mà làm sao để cái viên đá nhỏ đó nó khớp lại thành một khối. Thì ăn thua là mình tìm được cái điểm khớp lại với nhau. Dạ. Đó thì chị nghĩ là tụi em cố gắng trước khi có thành viên mới thì tự khớp với nhau trước đi nha. Nghe. Để đón chờ. Chứ anh Bin là hay lắm ạ. Nhà 4 người rồi mà khớp rợp luôn á. Gia đình này hạnh phúc lắm á. Ông bố này là tuyệt vời luôn đó. Cảm ơn em Vân. Xin cảm ơn hai em. Thấy ông này ổng ẻo, ổng yếu yếu, không có được mạnh mẽ mà sao ổng biết chữ đẹp quá à, giống con gái nên thấy ghét. Thấy vợ đứng vợ la nguyên một góc đó, ai cũng nhìn hết. Xin mời quý vị chúng ta hãy dành một tràng pháo tay để cùng đón chào cặp vợ chồng tiếp theo. Mời hai em giới thiệu về mình. Em chào chị Hồng Vân, chào anh Quốc Thực. Em tên là Hoài Thương, năm nay em 26 tuổi. Hiện tại em đang là giáo viên. Rồi mời em.
Em tên là Thanh Hồng, năm nay em 26 tuổi. Em cũng là giáo viên. Tụi em đến từ Tiền Giang. Ủa tụi em là dạy cấp Dạ cấp tiểu nào? học. Dạ. Tiểu học đúng không? Dạ. Lớp mấy? Em thường thì dạy lớp 5. Chồng em học dở hơn nên dạy lớp 2 thôi à. Trời ơi. Như vậy là hai em là chắc là quen nhau từ cái thời Thanh Mai Trúc Mã đúng không? Dạ đúng rồi. Cách đây 8 năm thì tụi em quen nhau lúc là học chung trường đại học, chung lớp. Trời ơi, quen 8 năm luôn rồi đó hả? Dạ. Rồi cộng luôn cái thời gian lấy nó là mấy năm? Dạ là Dạ. tính luôn á. Là mới cưới đây. Dạ cũng gần 5 năm. Gần 5 năm này. Rồi tình yêu của các bạn có đẹp không? Có lung linh không? Dạ cũng nhiều ý nghĩa lắm. Dạ, lần đầu tiên á là em gặp vợ em là cái buổi đầu tiên của cái thời đại học á, tụi em học thể dục. Thì em để ý ở trong lớp á, thì mấy bạn nữ khác bình thường, nhưng mà có mình vợ em đi học thể dục mà mang đôi giày cao 1 phút vậy nè. Rồi người á thì nhỏ con mà lùn mà lại rất là nhoi, cho nên là cũng có cái ấn tượng ban đầu. Đi quất cao gót mà nhoi đó là mỏi giò dữ lắm Nhoi luôn. Rồi sao? Tại em không biết đó là tiết thể dục nên tính là lên đại học mình cũng điệu đà một chút, cho nên mới mang dép cao gót. Ai ngờ là tiết thể dục. Vô tình sao á thì phân chung tụi em chung nhóm, thầy mới kêu là viết danh sách nhóm. Thấy ông này ổng ẻo, ổng yếu yếu, không có được mạnh mẽ mà sao ổng viết chữ đẹp quá à, giống con gái nên thấy ghét. Ấn tượng. Ghét ngang ngược vậy đó. Ta viết chữ đẹp cái ghét người ta. Tại em viết chữ không được đẹp, Ồ. cho nên ai viết chữ đẹp là em Ủa ghét. nhưng mà học thể dục mắc mới gì viết chữ? Kêu viết danh sách nhóm á, À. rồi cái ổng xung phong ổng viết. À. Viết chữ đẹp quá đúng không? Dạ đẹp lắm. Nhưng mà nhìn ổng là có thấy ông đẹp trai không? Dạ không, lúc đó ốm lắm, giờ em nuôi mới được vậy á. Như vậy đó cái ấn tượng ban đầu của hai bạn nói chung là không có tốt đẹp Dạ. về hình thức với nhau đúng Dạ. không? Đó, ông này thì thấy bà này Này nhoi. nhoi. Này thấy ông này thì thấy yếu ớt mà chữ đẹp ganh. Một chữ ganh bự thì là bự đúng không? Vậy thì bao lâu thì mấy đứa bắt đầu là có tình cảm với nhau? Khoảng 7 tháng sau á. Người nào cua người nào? Dạ, em cua vợ em. Điều gì mà em quyết định em cua cậu? Lúc trước á, thì em á, thì chơi bóng chuyền. Thì ở trường có tổ chức giải của khoa á, thì em có trong cái đội tuyển. Rồi ở trong em đánh, em nhìn ra ngoài thì thấy vợ đứng vợ la nguyên một góc đó, ai cũng nhìn hết. La ai? La em hả? Dạ, cổ vũ. Cổ vũ. Cổ vũ. À, Dạ. tôi tưởng đâu la mắng. Bữa đó có Dạ. đi guốc La cao em. không? Không. Dạ. Bữa đó biết rồi, không có đi guốc cao. Rồi nhoi nguyên một khúm đó luôn. Rồi em ở trong sân đang đánh mà lúc nào cũng phải nhìn ra đó. Đã nghe Mỗi tiếng lần quá ghi điểm. luôn. Nhưng em cổ vũ chồng em hay là cổ vũ người khác? Dạ cổ vũ chồng, tại lúc đó cũng hơi có cảm tình rồi. À. Lúc đầu chơi chung nhóm thì cũng mày tao thôi. Ừ. Rồi cái ổng đánh bóng chuyền á, cái Chuyền giỏi hả? ổng rủ đi coi. Ừ. Rồi đi coi thấy ông này sao vô sân đánh bóng chuyền mà sao manly quá. Dạ. Em la làm sao đâu? Thì lúc đó em được mệnh danh là la hét viên nha. La hét viên. Người ta cổ động viên còn đây la hét viên. Dạ tại vì em la nó nhỏ, em la không được thì em hú lên vậy đó. Thương ơi cố lên, Thương ơi cố lên. Rồi lúc đó là bắt đầu ấn tượng quá đẹp với cô. Dạ, lúc đó nhìn ra thấy dễ thương lắm. Rồi quyết định. Dạ, mấy ngày hôm sau nữa thì đi học, em có hẹn với vợ em là đi ra ngoài giếng nước để nói chuyện. Rồi hai đứa ngồi nói chuyện với nhau thì em mới nắm tay vợ rồi mới tỏ tình. Em nhớ rất là kỹ, ngày đó là ngày 19 tháng 5 2010. Ồ, ngày quá đặc biệt luôn á. 19 tháng 5. Ừ. Dạ. Trời ơi dễ Rồi thương mà quá. em đã có cảm tình rồi. Dạ. Cho nên chắc chắn là đi yên chỗ luôn đúng không? Rồi tình yêu của các em Suôn từ sẻ lúc không? đó là nó suôn sẻ, nó bằng thẳng không? Dạ không. Tụi Dạ em không. chia tay không biết bao nhiêu lần luôn á. Nhưng mà chia tay lâu nhất là khoảng thời gian bao nhiêu? Không có 1 tiếng mấy 2 tiếng thôi. Thôi đừng có té. Chia tay Không lẽ 5 lần tiếng rưỡi. tiếng rưỡi. Nhưng mà lý do gì vậy? Chỉ vì chuyện bóng chuyền thôi à. Thời đó vì bóng chuyền thì em thích ảnh nhưng mà cái này ảnh mê quá, nhiều khi đánh bóng chuyền bắt em ngồi đợi đó mấy tiếng đồng hồ vậy đó. Cái đâm ra em giận. Bây giờ chồng em còn chơi bóng chuyền không? Dạ con. Ngoài vợ ra thì còn có một thành viên nào đó cũng không thích em đi đánh bóng chuyền không? Dạ là mẹ vợ. Rồi ba mẹ em cũng không thích nữa. Ủa nhưng mà tại sao mẹ vợ lại giận? Tại vì lúc mà em cất nhà xong á thì có nhờ mẹ vợ xuống ở nhà giùm. Sống chung một nhà á, thì tất cả mọi công việc mẹ quán xuyến hết, ngay cả
cơm tụi em ăn mẹ cũng phải nấu nữa, cho nên là mẹ thích là muốn em ở nhà để phụ chăm sóc vợ thôi. Vậy hả? Giai đoạn đầu ở chung á thì cũng do là cái tính hậu đậu của chồng hay quên trước quên sau, chưa có quen hợp tính thì cũng còn hay giận. Mẹ em giận thì mẹ ít nói lắm, mẹ không có nói. Nói một lần rồi thôi, cái thùng rác dơ đó đi đổ đi nha. Cái chồng nói dạ để đá sáng, không chịu đổ liền. Mẹ lùi cùi mẹ đi đổ. Còn cái đỉnh điểm mà để hai mẹ con gây lộn nhau á là cái chuyện gì? Là lúc em sinh bé được 3 tháng, chồng thì cũng áp lực công việc đi dạy rồi đi đánh bóng chuyền để xả stress, còn mẹ thì vừa chăm cháu vừa làm việc nhà này nọ cho nên mẹ cũng stress. Em thì mới sanh, không khí gia đình lúc đó căng thẳng lắm. Bình thường thì em sẽ là người dung hòa giữa hai bên, nhưng lần đó em cũng căng thẳng quá. Cái mẹ rầy chồng, cái chồng trả lời lại, cái em ở giữa đó khó chịu, em la làng lên là hai người không ai thương tôi hết á. Chồng với mẹ muốn làm gì làm đi, không lo nữa. Cái bỏ lên lầu nằm khóc. Thì sáng hôm sau mẹ với chồng tự năn nỉ mẹ, rồi mẹ với chồng về. Đó là lúc đỉnh điểm nhất, là giận là hơn 2 tiếng thôi đó. Ồ, giận lâu hết sức luôn. Tưởng là giữa mẹ với rể là xung đột dữ dằn, rồi mẹ bỏ về để tự hai chồng Dạ, chăm không sóc có. này kia nọ. Một cái kịch bản mình đưa ra nó dễ sợ, khiếp. cuối cùng nó được 2 tiếng đồng hồ. Cái kết thúc đó Cả mẹ bất cái ngờ. chồng tự lên năn nỉ bé này. Vậy là nhiều khi á mẹ giận em là tại vì chắc là lúc ấy cái tình cảm của mẹ dành cho con rể giống như con ruột luôn á. Nhiều khi bực bội, nhiều khi này kia nọ rồi. Mẹ thương chồng hơn thương em. Đúng không? Dạ, Đó, như con ruột gây vậy đó. nhau á là nhiều khi mẹ binh chồng hơn, không có binh em. Vậy Tại hả? tính ổng cũng hay năn nỉ mẹ mà như con nít vậy đó. Cứ lại mẹ lại ôm mẹ, nhõng nhẽo, nói đeo theo chừng nào mẹ hết giận thôi. Nhõng nhẽo lắm, nịnh mẹ lắm. Ở cái nào mà ôm chân rồi đu đeo như Trời ơi, ginh mẹ em lên luôn á. Kêu mẹ em là bé Tuyết không à. Mẹ em là bé Trời ơi, Tuyết. vậy sao giận được trời. Bởi vậy nên mẹ. Không bao giờ giận lâu được đâu. Trời ơi, ôm mẹ xong cái bé Tuyết Dạ. giận con. Dạ đúng rồi. Và nhân đây thì em có muốn nói điều gì với mẹ vợ của mình hay không? Thì cũng thông qua chương trình thì em muốn cảm ơn mẹ. Mẹ đã làm thế vai luôn của ba, là lo lắng cho vợ, rồi sau này lại lo thêm cho con, rồi thêm 2 đứa cháu nữa. Mọi công việc ngoại đều quán xuyến hết. Thì ngày hôm nay con muốn cảm ơn ngoại đã dành hết thời gian để bên con bên cháu và góp phần cho cái gia đình con thêm hạnh phúc. Con cảm ơn mẹ. Bé Tuyết lắm. Nói đi. Con yêu bé Tuyết lắm. Con yêu bé Tuyết nhiều lắm. Rồi cưới nhau như vậy thì chắc có lẽ là vợ chồng của em có những cái tật xấu gì không? Dạ cũng có. Cưới nhau thì phát hiện anh cũng càng mê bóng chuyền hơn nữa. Ví dụ như hôm nay đi dạy về chiều anh sẽ đi đánh bóng chuyền. Có khi trong sân không còn ai, giống như là hôm đó cuối tuần người ta về quê thì anh cũng chạy cả mấy chục km để về quê đánh luôn nữa. Xa vậy anh cũng đi nữa. Ồ vậy hả? Anh ghiền tới mức như vậy á. Đam mê quá rồi. Dạ, thì em mong anh là bớt mê bóng chuyền lại. Ví dụ đó 7 ngày thôi, giờ chừa lại cho vợ con vài ngày. Được không? Dạ lúc rồi thì em cũng đã tiết chế lại. Thì thường á, ngày thứ Bảy hoặc Chủ nhật thì em dành ở nhà để cho vợ với con. Khi nào rảnh rang vợ cho đi thì em mới đi. Rồi giờ tới phiên Hoài Thương. Vợ em có cái tật xấu là giận, mà bạn em hay nói là giận sản. Giận những chuyện vô cớ lắm. Thói quen là tối là em phải chút ngủ ngon thì mới đi ngủ. Mà bữa nào em mà mệt quá em ngủ quên luôn là giật mình nữa đi 11, 12 giờ. Thì thấy vợ con ngồi đó đó. Hỏi sao không ngủ vậy? Nói chưa chút ngủ ngon chưa ngủ. Thôi dễ thương quá à. Tới bây giờ vẫn vậy. Dạ, còn nhiều lúc mà làm gì cho em giận á thì năn nỉ lần thứ nhất cái em cũng còn giận, cái lần thứ hai thì em bớt rồi cái em giả bộ giận. Năn nỉ qua tới lần thứ 3 cái là giận ngược lại, rồi em phải đi năn nỉ lại. Thì cái đó giờ em lầy quá, người ta lầy. Không, mà lúc nào cũng vậy, từ hồi quen cho tới bây giờ luôn. Thì mỗi lần mà hai đứa giận nhau á, em đúng hay em sai em cũng phải xin lỗi trước. Xin lỗi giờ. Dạ, vợ em còn cái tật nữa, mê tiền. Sao tự nhiên em nói chị vậy? Hình như cái đó bà vợ nào cũng có cái tật đó như sao? Bà vợ nào cũng có tật đó chứ á. Không, mà vợ em rất là mê tiền. Có khi đang giận nhau đùng đùng vậy đó, móc tiền đưa cái hết giận rồi cười lên. Trời ơi, cười kìa. Trời ơi, tự nhiên tả chị Dân đây luôn á. Ở dưới này có mấy bà vợ nào có cái tật giống vậy không? Đó. Thì em biết cái tật của chị rồi, là khi nào chị giận em là em cứ đưa tiền cho chị là
Rồi, mong muốn vợ mình thay đổi điều gì Hoài Thương? Em chỉ mong muốn là vợ bớt giận lại thôi. Từ lúc em giận đó là do đi chơi bóng chuyền nhiều quá đúng không? Dạ đúng. Đó biết ngay mà. Chị không phải trong gia đình em chị cũng biết liền luôn. Bây giờ năn nỉ hoài anh ơi bớt cũng không bớt đúng không? Đúng rồi. Bây giờ cứ giận Phong Long vậy đó. Giận. Tự nhiên buồn suy nghĩ. Đúng. Sao mình không bằng trái banh vậy giờ? Đúng không? Dạ. Trời ơi, vợ đẹp Buồn. trái banh. Buồn. Thì giờ không lẽ giờ đưa tiền mà không nhận thì kỳ. Mà nhận vào cái mặt chù ụ thì không được. Đúng. Mỉm cười cái đi nhận xong rồi Giờ giận giận. tiếp. Còn cái tật mà mê tiền á thì thôi cứ để đi, để em có chiêu mà em giải hòa. Lắm. Chị thấy tụi em dễ thương quá trời. Chị em có bà mẹ vợ vậy là quá hay. Bé Tuyết á, bé Tuyết tuyệt vời quá luôn. Em có ba mẹ chồng cũng rất là tuyệt vời. Hai đứa em được con một hết. Để mẹ em thì có mình nên không có thể theo chồng về quê nên tụi em lập nghiệp ở đây. Thì ba mẹ chồng tuần thì phải xuống thăm con thăm cháu một lần. Trời vậy luôn á. Mà tụi em dạ. quá tuyệt vời luôn. Vậy là tụi em quá hạnh phúc luôn. Thì bây giờ á cái vấn đề còn chút xíu nữa thôi là cái chuyện bóng chuyền với lại cái chuyện mà hay giận Phong Long vô cớ đúng không? Thì giờ hai cái này là hai cái tỷ lệ thuận đó em. Em bớt cái này cái kia nó bớt tiền. Chắc chắn luôn. Mà em tăng cái kia lên là cái này nó tăng lên là nó ngộ nó tỷ lệ thuận đó. Thay đổi chút xíu nghe. Dạ. Rồi, chúc cho vợ chồng của Hoài Thương lúc nào cũng thương Hoài như thế này nha. Dạ. Dạ, em cũng có chuyện này tại vì sắp tới kỷ niệm 5 năm ngày cưới cho nên là em cũng có quà muốn tặng cho vợ. Ồ hay quá, tuyệt vời quá. Trời ơi đó. Chồng quá là dễ thương. Trời ơi. Còn đứng lên em. Nhận tiền. Rồi. Cái này còn hơn tiền nữa. Trời ơi. Chắc ổng nhào vô ôm hôn luôn á, thiệt á. Anh cảm ơn em là trong 5 năm qua em đã dành hết cái thanh xuân để dành cho anh và hai người con. Sắp tới 5 năm ngày cưới anh có món quà muốn tặng cho em. Trời ơi, hột xoàn. Trời ơi, cái này tôi thích hơn tiền nữa. Rồi. Ôi dễ thương quá à. Trời ơi, ôm hôn liền, trời ơi. Ôm hôn được. Ôi, cảm động. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau: một chiếc TV 32 inch tích hợp tính năng xem được 80 kênh truyền hình số miễn phí trị giá 3.700.000 đồng do công ty Pana Việt Nam sản xuất theo tiêu chuẩn công nghệ Nhật Bản. Món quà thứ hai đó chính là một chiếc Smart TV 32 inch thuộc dòng sản phẩm TV thông minh thế hệ trị giá 4.700.000 đồng do công ty Pana Việt Nam sản xuất theo tiêu chuẩn công nghệ Nhật Bản. Sản phẩm được tích hợp hệ điều hành Android, kho ứng dụng đa dạng, giao diện thân thiện, dễ sử dụng với tất cả người dùng do chính đội ngũ kỹ sư của Pana TV sản xuất. Và món quà thứ ba đó chính là một suất chụp hình kỷ niệm cho cả gia đình trị giá 6 triệu đồng áp dụng tại hệ thống của thương hiệu áo cưới cao cấp Allen. Áo cưới Allen cho hạnh phúc vẹn tròn. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước đùi gà nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu của người đẹp Hồng Vân. Và bây giờ để sở hữu tất cả 4 phần quà trên, chúng ta phải đến phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn đau lưng lại. Đâu đừng lại đi, Đông Nhi. Và nghe câu hỏi của tôi nhé. Tivi nhà bạn bao nhiêu inch ạ? Hãy xem Rồi, nhà chúng ta của quay Hoài đi. Thương. Quay mặt ra nào. TV bao nhiêu inch? 32 inch. Gia đình của em Thủy Tiên bao nhiêu? 60, 25. Trời đất. Như vậy với kết quả 25 bên kia 60 thì bên này được ưu tiên chọn được màu sắc. Mời hai em, màu gì? Dạ, hai đứa em rất là hợp với màu đỏ. Màu đỏ. Hai vợ chồng Thủy Tiên. Dạ Màu hồng của tôi. Rồi, mời quý vị đếm nha. Thuận và chị Vân sẽ mở trước, hai cặp vợ chồng sẽ mở sau. Mời quý vị đếm nào. 1. Đếm nào. 1. 2. Wow. Như vậy hai cặp vợ chồng mang hai chiếc tivi về nhà, như vậy hạnh phúc càng hạnh phúc hơn ha. Kính thưa quý vị, chương trình Vợ Chồng Son đến đây đã hết rồi. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào lúc 22 giờ tối Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son.